Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 88, trong đêm tân hôn đầy ngọt ngào, đang trong lúc Thạch Hạo cùng với Nguyệt Thiền tiên tử chuẩn bị bước vào khoảnh khắc hạnh phúc nhất, thì ở bên ngoài, chủ thân của Nguyệt Thiền là Thanh Y lại tới quấy rầy. Cũng bởi thế, Thạch Hạo đã rất tức giận, ngay lập tức nắm tay Nguyệt Thiền, Thạch Hạo liền phóng thẳng ra bên ngoài. Sau đó, cầm chiến kích, Thạch Hạo liền phá tan đi công kích tới từ Thanh Y. Lúc này đây, khi công kích biến mất, Thanh Y cùng với Nguyệt Thiền và Thạch Hạo lẳng lặng nhìn nhau. Sau một hồi lời qua tiếng lại, một cuộc chiến đã liền nổ ra. Ở trên trời cao, dưới ánh trăng sáng chói, Thanh Y ánh mắt lạnh lùng, bàn tay là một lần nữa huy vũ. Ngay lập tức, hàng loạt thiên thạch giống như sao băng đã ngay lập tức phóng thẳng về phía Thạch Hạo. Còn Thạch Hạo đối diện với nó, ôm chặt vòng eo của Nguyệt Thiền trong tay, anh ấy liền cầm chiến kích lên phóng thẳng lên trời cao, sau đó vung lên phá tan đi những viên thiên thạch đang lao tới người mình. Tiếp theo, khi những đòn công kích kia tan đi, đứng giữa không trung, Thạch Hạo cầm chiến kích liền chỉ thẳng về phía chủ thân của Nguyệt Thiền và quát lớn. Sau đó, trước khi cuộc chiến chuẩn bị nổ ra, anh ấy cũng liền dùng trận pháp để bảo vệ cô gái bên cạnh mình. Lúc này đây, ánh mắt của Thanh Y lạnh lùng, thần thức của nàng chỉ trong giây lát đã kết nối được với Nguyệt Thiền. Sau đó, Thanh Y trách mắng Nguyệt Thiền, thân là thánh nữ của Bổ Thiên giáo, vậy mà lại có hành vi kết thân với địch, khinh nhờn thánh giáo, tội này đáng phải chịu sự trừng phạt. Nương theo đó, lấy Thanh Y làm trung tâm, dưới ánh trăng sáng chói, một con đại bàng khổng lồ mang hơi thở ngập trời đã liền xuất hiện và đánh thẳng về phía Thạch Hạo. Đối diện với nó, chiến kích vung lên, Thạch Hạo cũng lập tức đánh thẳng về phía con đại bàng kia. Trong khoảnh khắc va chạm, nơi đây tựa như một vụ nổ lớn, chỉ trong chốc lát, ánh vàng đã tỏa ra khắp nơi, bao trùm toàn bộ nơi này. Cuối cùng, xoay chiến kích một vòng, Thạch Hạo liền vận khí trong cơ thể, khiến nơi đây tựa như một vụ nổ. Chỉ trong phút chốc, nó đã phá tan con đại bàng của đối phương. Lúc này đây, ở giữa bầu trời, hai bên lẳng lặng nhìn nhau. Sau khoảnh khắc lời qua tiếng lại, sau đây hai bên mới chiến đấu tích thực. Dưới ánh trăng sáng chói, Thanh Y vô cùng lạnh lùng, bàn tay khẽ động, ở trong không trung, một chiếc đỉnh liền phóng thẳng thần uy lên trời cao. Nương theo đó, bầu trời như đổi màu, từng tia sét không ngừng đánh thẳng xuống phía dưới. Lúc này đây, đối diện với nó, ở phía dưới, Thạch Hạo gần giọng quát lớn. Sau đó, thu lại chiến kích, anh ấy tựa như một vị ma thần. Chỉ trong thoáng chốc, dưới chân Thạch Hạo, một đóa thần hoa đã xuất hiện, sau đó bay thẳng lên trời cao. Nên theo khoảnh khắc đó, bầu trời lúc này cũng liền nổi lên những cơn sóng dữ dội. Trong không trung, vô số bông hoa tỏa ra nguyên khí mạnh mẽ đã liền xuất hiện. Lúc này đây, lấy Thạch Hạo làm trung tâm, từng tia sét từ trong không trung đã liền đánh xuống. Chỉ trong phút chốc, nó đã liền phóng thẳng về phía Thanh Y. Ở phía bên kia, đối diện với nó, từ trên chiếc đỉnh cũ kỹ, một con chân long cùng với một con đại bàng đã liền xuất hiện, sau đó đánh thẳng về phía Thạch Hạo cùng với đóa hoa vàng rực rỡ. Trong khoảnh khắc va chạm, từng vụ nổ không ngừng bạo phát, nơi đây trở nên rung động liên hồi. Thạch Quốc trở nên chấn động, tất cả mọi người đều sợ hãi. Thế nhưng, chiến đấu vẫn chưa kết thúc, dưới ánh trăng khổng lồ, bảo thuật của Thanh Y vẫn tiếp tục lao tới. Còn Thạch Hạo, trong không trung, bảo thuật của anh ấy cũng không ngừng tuôn ra. Cứ thế, cuộc đại chiến kéo dài rất lâu. Tuy vậy, tới cuối cùng, trong cuộc chiến đó đã phát sinh biến hóa. Ngay khi Thanh Y phát động một đòn toàn lực để kết liễu đối thủ, Thạch Hạo đã liền cất Nguyệt Thiền vào bên trong thế giới hộp báu. Cũng bởi vậy, lúc này chỉ còn một mình Thạch Hạo hứng chịu toàn bộ trận pháp cấp thần kia. Trong khoảnh khắc va chạm, thân thể Thạch Hạo liền vỡ tan. Thế nhưng, thật kỳ diệu, thứ vừa tan vỡ đó lại chỉ là cái bóng của Thạch Hạo mà thôi. Còn chân thân của anh ấy, nó vẫn đang ở một nơi khác, đang vận dụng trí tôn cốt và sức mạnh luân hồi bên trong cơ thể mình để công kích Thanh Y. Cũng bởi vậy, Thanh Y sau một đòn toàn lực kia đã bị hớ, nàng đã không có sự phòng bị với Thạch Hạo. Vì thế, nàng đã bị Thạch Hạo dùng sức mạnh luân hồi áp chế được cơ thể mình. Đến đây thì hết tập 89 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.